Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nếu mà mình chưa nghĩ ra một cái món ăn sáng hoặc là ăn trưa hoặc ăn giữa bữa nào vừa nhanh vừa gọn thì mình hãy thử làm cái món bánh tiêu mặn nhân thịt này nha. Bánh rất là dễ làm, không cần phải có máy nhồi bột, và nếu mà mình nhồi tay thì cũng nhồi rất là nhanh luôn. Nguyên liệu thì đơn giản dễ tìm. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Bây giờ mình đi nhồi bột trước. Diễm có 150g nước lạnh, mình cho vào trong một cái thau. Tiếp theo là 3g muối. Cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 15g đường, mình nên dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan. 15g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Về men thì mình sử dụng men nâu không cần kích hoạt. Cái men này mình cần rất là ít, 1g là khoảng 1/4 muỗng cà phê à. Đây là cái hiệu mà Diễm dùng, tại vì mình sẽ áp dụng cái cách ủ bột lâu mình không cần nhồi nhiều nên lượng men mình dùng ít thôi. Nếu mà mình dùng nhiều thì làm cho cái bột nó rất là nghe mùi men. Tại vì mình không cần nhồi nhiều cho nên mình phải khuấy cho men, đường, muối nó tan đều với nhau. Về bột thì Diễm cần ở đây là 250g và là bột mì đa dụng nha. Thì mình sử dụng bột mì số 11 nếu mà mình ở Việt Nam, còn ở Na Uy thì mình dùng cái hiệu này. Bột này mình có thể dùng để mình làm pizza hay là mình làm bánh mì ngọt đều được. Cái hàm lượng protein của nó là 12%. Bánh làm ra sẽ có độ dai và xốp nhẹ, còn nếu mà mình không thích bánh quá dai thì mình làm cái bột nó có protein khoảng 10% là được. Cho hết lượng bột này vào cái hỗn hợp nước và men. Rồi mình dùng đũa mình khuấy theo một chiều để cho bột nó hòa đều vào trong nước. Thời gian khuấy cũng rất là nhanh quan trọng là mình thấy không còn bột khô nữa. Thường bột khô nó hay ở trên thành của cái thau nè, thì mình tém nó lại như vậy. Và Diễm lưu ý là cái bột này nó sẽ hơi nhão nha, tại vì bột mình ủ lâu, mình cần cho cái lượng nước nó đủ để cái protein gluten của bột mì nó giãn nở. Sau khi mình thấy không còn bột khô nữa thì mình đậy bột lại và mình để cho bột nó nghỉ 10 phút. Sau 10 phút thì mình có thể đeo bao tay hoặc là mình dùng tay cũng được, và mình sẽ nhồi sơ cho bột nó đều với nhau. Thời gian nhồi là khoảng từ 1 cho tới 2 phút không cần nhồi lâu Mình cứ túm bột từ bên ngoài vào trong như vậy cho tới khi mà mình thấy bột nó đều hết, nó không còn lợn cợn nữa đó, không có cần bột mịn nha. Và mình cầm lên mình thấy nguyên một khối bột như vậy. Đó, như vậy là được. Và mình sẽ lấy nắp hoặc là lấy màng bọc thực phẩm mình đậy kín lại, mình để ở nhiệt độ phòng từ 8 tới 12 tiếng. Còn nếu mà mình muốn để lâu hơn thì mình hãy cất vào trong tủ lạnh mình để được tối đa là 2 ngày. Đây là bột mà Diễm sẽ để ở nhiệt độ phòng được 10 tiếng. Đó, mình thấy nó đã nở lên như vậy. Nở như vậy mới đạt nha. Và lúc này mình ngửi cái bột mình nghe cái mùi men nó rất là nồng. Bây giờ mình đeo bao tay vào hoặc là mình dùng tay không cũng được. Mình thoa tay đều dầu ăn để mình làm nó không có bị dính đó. Rồi mình sẽ làm dỡ hết những cái bọt khí của bột ra. Bột mà mình ủ với cái thời gian lâu và lượng men ít như vậy, mình ăn nó dễ tiêu hóa hơn, sẽ bổ dưỡng hơn. Đó, mình cứ túm lại như vậy. Thấy không còn cái bọt khí nữa là được. Để sang một bên. Bây giờ mình đi làm phần nhân bánh. Diễm sử dụng thịt heo xay cho nó tiện Mình cần trong công thức này là 200g. Cái phần trăm mỡ trong cái thịt heo xay này là 9%. Tiếp theo mình cần 100g củ hành tây. Nếu mà mình không có cân thì mình canh khoảng 2/3 cái củ hành mà vừa cái lòng bàn tay mình Bây giờ mình sẽ cắt cái củ hành tây này ra giống như là hạt lựu mà nhỏ hơn tí xíu. Diễm làm nhân nhất là thịt heo, Diễm thích cho củ hành tây tại vì nó vừa ngọt và nó cũng thơm nữa. Sau khi củ hành đã cắt xong, mình cho hết vào trong cái thau thịt luôn. Bây giờ mình nêm nếm nha. Diễm cho 1g muối, 5g đường, 4g bột nêm gà. Và cái bánh này mình làm theo cái kiểu bánh tiêu mặn của Đài Loan, vì vậy nó cần cái tiêu nhiều cho nó cay, nó ngon thì Diễm sử dụng 2g, Diễm thấy rất là ngon.
Nếu mà mình làm cho bé nhỏ ăn thì mình bớt lại nha, tại vì nó sẽ hơi cay. Diễm sẽ có thêm 6 gram hành phi. Bánh á, mà cái thịt heo Diễm thấy mình cho hành phi vào nó rất là thơm, mình nên có nha. Ở đây Diễm có cái vụn bánh mì hay còn gọi là bột chiên xù á, mình cần 10 gram. Cho vào giúp cho cái nhân nó xốp hơn và nó không có bị khô. Hiệu Diễm dùng là hiệu này, mình mua ở trong tiệm Việt là có ha. Còn nếu mà không có đó thì mình cứ cho ruột bánh mì vào cũng được, nhưng mà mình phải bóp ra cho nó nhuyễn. Rồi bây giờ mình trộn cho thật là đều ha. Rồi mình đi mình gói nhân liền luôn, mình không cần phải để cho nghỉ. Để gói bánh á, thì mình cần thêm hành lá. Ở đây Diễm có khoảng 70 gram nè. Mình sẽ rửa thật là sạch rồi mình cắt nhỏ nha. Có hành lá đó làm cho cái nhân nó vừa ngọt mà nó lại càng thơm hơn nữa. Làm nhân xong là mình sẽ đi gói bánh liền. Diễm sẽ thoa một ít dầu lên trên cái mặt phẳng, rồi mình thoa lên trên cái tay của mình luôn. Bột này nó hơi nhão, vì vậy mình sử dụng dầu. Mình cũng có thể sử dụng bột áo á, là bột khô đó, nhưng mà Diễm thấy mình dùng dầu đi. Dùng bột áo nhiều khi nếu mà mình dùng nhiều quá thì bột nó sẽ dễ bị khô. Khối bột này á, mình chia làm 8 phần bằng nhau, thì mỗi phần nó khoảng từ 53 cho tới 54 gram á. Mình chia bằng mắt thường cũng được, hoặc nếu mà muốn đều hơn á, thì mình lấy cân mình cân. Sau khi chia xong rồi á, thì mình sẽ túm bột lại. Thật ra không có cần thiết phải cho nó thiệt là tròn ha. Tại vì cái bột này nó mềm và nó dai lắm. Mình chỉ cần tạo hình cho nó tròn tròn xíu như vậy là được. Rồi cái viên bột mà mình vo đầu tiên á, thì mình sẽ lấy mình gói bánh đầu tiên. Để viên bột xuống và mình ấn như vậy. Mình ấn và mình đập tí xíu. Nếu cho nó có cái bọng khí á, thì cho nó vỡ ra. Tại vì nếu mình để cái bọng khí thì lúc nữa mình gói bánh á, nó không có được đẹp. Nhân thịt á, mình chia làm 8 phần bằng nhau, mỗi phần là 40 gram. Tiếp theo là khoảng 6 tới 8 gram hành lá mình cho lên trên thịt. Và nếu nó rớt ra ngoài thì mình cứ ép nó vào miếng bột và nó dính ha. Rồi bây giờ mình kéo bột lên, mình túm lại. Mình nhìn như vậy mình thấy có thể hơi khó, tại vì cái nhân nó nhiều quá, nhưng mà cái bột này á, mình ủ lâu nó rất là dai. Vì vậy mình cứ kéo mình túm lên là được à. Bánh này á, Diễm học theo cái cách bánh tiêu mặn của người Đài Loan á, nhưng mà tại vì Diễm chưa có ăn thử cho nên Diễm không biết cái mùi vị nó như thế nào. Diễm chỉ làm theo cái cách này thôi, chứ mà Diễm nghĩ cái nhân á, thì họ sẽ làm khác hơn. Đó, mình cứ túm lại như vậy cho nó khít lại là được ha. Và cái mí này á, mình để ở trên cái vỉ nướng thì mình để ở bên dưới. Vậy là mình đã gói xong. Cái bánh này á, khi mà mình gói xong mình nhìn nó không có đẹp nha. Tại vì cái bột nó không có được láng mịn và nó hơi méo mó nữa. Nhưng mà tí xíu nữa khi mà mình nướng thì nó rất là đẹp. Mình làm nóng cái lò nướng trước nha. Diễm sẽ bật 2 lửa trên và dưới, mình không bật quạt. Nhiệt độ là 220 độ C, 428 độ F. Mình sẽ lấy một ít nước, nước sạch ha, rồi mình thấm đều xung quanh mặt của bánh. Mình cũng có thể thay bằng sữa cũng được, nhưng mà Diễm thấy mình dùng nước giúp cho cái vỏ bánh khi mà mình nướng xong nó có một cái độ giòn nhẹ. Sau đó mình lấy mè mình rắc lên. Diễm thấy mình nên dùng mè đã rang thì nó sẽ thơm, nó ngon hơn là mình dùng mè chưa rang. Nếu mà mình có mè đen thì mình rắc thêm vài hạt cho nó đẹp. Lò nóng đủ rồi thì mình mang mình nướng liền ha. Bánh này mình không cần đợi cho nó nở. Mình sẽ để ở cái rãnh thứ hai từ dưới điếm lên. Và mình nướng ở cái nhiệt độ 220 độ C này trong khoảng thời gian là 20 phút. Diễm nướng như vậy thì Diễm thấy rất là chuẩn, nhưng mà cũng có thể tùy cái nhiệt độ của lò thì mình nên quan sát bánh ha. Khi mà mình thấy mặt bánh nó vàng nhẹ và nước thịt nó chảy ra, nó sôi như vậy là thịt ở bên trong nó đã chín thì mình lấy ra được. Bánh vừa lấy ra khỏi lò mình có thể ăn liền luôn. Nếu mà mình ăn liền thì cái vỏ ngoài nó sẽ giòn và cẩn thận nó rất là nóng nha. Cái bánh này đó mình đập bột đều nè, cho nên lúc mà mình nướng xong nó đều đẹp. Trong khi cái này mình đập bột không đều, nó có cái bọng khí hoặc cái bột chỗ đó nó bị mỏng thì nó không có được đẹp lắm, nhưng mà ăn vẫn ngon. Để Diễm khui ra liền một cái. Khui liền thì mình nên cẩn thận, tại vì bên trong rất là nóng luôn. Đó, mở ra mình thấy khói nó bốc lên. Và bánh này Diễm thấy mình nên đợi 5 phút mình ăn là ngon nhất luôn. Tại vì nó vừa nguội tí xíu mà bên trong cái nước thịt nó còn nè, ăn nóng nó cay ngon lắm.
Khi ăn á, thì Diễm thấy mình nên bóp như vậy nè, tại vì thịt á, khi mà mình nướng nó sẽ co lại thành từng một viên á, mình bóp cho thịt nó lại đều ra, rồi mình xé cái bánh ra mình ăn. Rất là ngon và dễ làm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.